Chị ấy đã yên bề rồi, mình ở lại đây cũng bằng thừa thôi. Hạnh phúc của người là nỗi cay đắng của mình đau. Đi, phải đi thôi. Không thể ở lại đây để nghe tiếng của người ta cười mà mình phải khóc. Chú ba, sao đứng ngoài này rồi thở than cái gì đó hả? Ngày vui của anh thì chú phải uống say một bữa, phải không? Dạ thưa anh hai. Anh hai cũng biết là em không quen uống rượu mà. Hả? Hôm nay là ngày vui, phải không? Chú phải uống. Hả? Khách khứa anh ta về hết rồi, thiết tưởng hai anh em mình cũng nên gây sòng và cùng chén tay đôi. Như ngày nào mình một bước không rời nhau, cuộc đời côi cút nhiều nỗi thương đau, dạy cho chúng mình gắn bó thâm sâu. Từ bấy lâu em vẫn ghi lòng lời trắng trôi của sông đường, theo anh một bức kinh dường quyền huynh thế phụ không hề à. Vậy thì mâm tiệc nhỏ đêm nay hai anh em mình thì hạ hàng đèn rồi uống cho cạn chén này, để ghe đánh dấu đoạn đường dài đã đi qua. Kể từ đây anh nên chồng nên vợ, chắc rộn ràng quên bớt thằng ba. Không đâu em ơi, không có gì ngăn cách được á, dây buộc đàn tình nghĩa anh em. Em sợ sợ. Đừng nghĩ quanh quẩn gì hết. Hôm nay anh lấy vợ, ngày mai, ngày mốt, bữa nọ, bữa kia chú ba mày cũng lấy vợ. Điều đó là thường á, có gì đâu hả? Chừng chú ba mày lấy vợ còn gì vui cho bằng. Phải không? Anh hai nói vậy có đúng không nè? Đó. Dạ thưa nay, em sẽ không bao giờ lấy vợ đâu. Sao kỳ vậy? Chú ba mày đừng có nói đùa. Lấy vợ cũng là một thứ bổn phận của con người. Thấy không? Bổn phận của một đứa con đối với cha mẹ đó. Phải là bổn phân kết trái đơm qua cho xã hội. À, chú ba ăn thử miếng chả này đi, ngon lắm ha. Uống thêm với anh một chén nữa đi hả? Uống. Dạ cảm ơn anh hai, chén rượu này em kính chúc mừng anh chị bền duyên giai ngầu. Tốt. Anh rất mong được uống đáp lễ mừng ngày vui của em trong một thời gian gần đây. Nè, anh sẽ làm may cho em. Em đã nói rồi, em không lấy vợ mà. Tại sao em chán đời quá vậy hả? Tại vì em chỉ có thể lấy người mình yêu thương, không thể lấy
người mình hờ hững. Mà trong đời người ta thì không thể thực sự yêu thương đến những hai lần. Vì tình yêu đẹp tuyệt trần sáng như viên ngọc khi trăng ngần, đã dở rồi là sạch tay. Tình yêu có thôi pha đâu phải áo mà đổi thay. Nói vậy em đã yêu rồi phải không? Và tình yêu đó dở dang cái gì? Người ta đã sang ngang quay lưng bội bạc giống thề, không ai bội bạc giống thề. Dù có một chuyến sang ngang chỉ vì em sâu phận phải đón nhận số đau buồn. Nàng là cô gái mang đường, nào biết để tìm cho ai. Chú ba này thật là đa tình đa cảm, mà cũng vô cùng cao thượng. Bị người ta bỏ rơi mà còn tán tụng khen bừa này. Nhìn chú ba ơi, chú ba cứ tin anh đi ha. Thời gian là một môn thuốc nhiệm màu, rồi chú sẽ quên, rồi chú sẽ vui. Đúng không? Tôi nói chú nghe đúng không? Đàn bà con gái đâu có thiếu gì trên đời này đâu chú ba. Anh bảo đảm đó, anh sẽ mối mai cho chú ba mày một cô nàng đẹp chim sa cá lạp. Được không? Chịu không? Dạ thưa anh hai, anh khỏi phải lo cho em. Trái tim của em đã rớt bể như cái chén này. Chú chạy đi. Anh Tân Sinh, em không còn đủ can đảm nào ở cạnh bên anh được nữa đâu. Dù từ trước đến giờ anh em mình không rời xa nửa bước, nhưng đứng trước hoàn cảnh này anh em mình phải chịu xa nhau. Thà rằng xa nhau mà tình huynh đệ vẫn còn, hơn là gần gũi mà em tưởng chừng như ngàn trùng cách biệt. Tân Sinh ơi, hãy tha lỗi cho em. Một lãi này xin giả biệt người anh cả mến thương. Lan Sinh sẽ ra đi không bao giờ về nữa, đi để lãng quên một bóng hình mơ tưởng cho nỗi khổ đau không đè. Đi để quên bao buồn khổ chất chồng. Tân Sinh ơi, chốc lát nữa đây anh về làng, chắc không bao giờ còn gặp lại em đâu. Em đi rồi chắc anh sẽ nhớ thương, vì từ tâm bé em mình không rời nhau nửa bước. Một lần xa nhau là một lần vĩnh biệt. Em cầu chúc cho anh được hạnh phúc em đềm. Kìa chú Lan Sinh, gần tới giờ cơm rồi, anh của chú cũng sắp về rồi đó.
Sao chú không ở nhà mà chú định đi đâu vậy? Dạ thưa chị, em định đi... Chú định đi đâu? Chú đi đâu? Đi để tìm lãng quên cho nỗi khổ của riêng mình. Hả? Đi để vùi trong một khối u tình tuyệt vọng. Thôi, tôi đi. Chú Sinh, chú Sinh ơi, chú ra đi là để vùi chôn một mối tình tuyệt vọng. Hãy nói đi, chỉ sẵn sàng giúp đỡ cho chú cùng ai kia nên nghĩa châu trần. Anh Tân Sinh thương em nhiều lắm, còn chị thì cũng rất mực thương mến anh Tân Sinh. Chỉ tại em đã làm khổ cho mình, anh chị đã trọn tình, đừng lo lắng cho em. Giúp cho sao lại bỏ ra đi âm thầm lặng lẽ. Nỗi buồn của em không ai giúp được, có chăng là tháng rộng năm dài hay núi thẳm rừng sâu. Chỉ thương em nên vui sống bên anh, chớ đừng bận tâm làm chi đến đứa em bất hạnh nhất trên đời. Chú không ở lại đây, kẻo anh chú lại nghĩ rằng tại chị dâu em chồng nên chú phải ra đi. Rồi một ngày gần đây anh Tân Sinh sẽ biết tự em đã làm khổ cho mình, chứ chị đây rất mực là chị dâu em. Vĩnh biệt, vĩnh biệt chị. Chú Lan Sinh, chú Lan Sinh. Sinh nó vẫn chưa về. Tối đêm qua anh đã nằm mơ thấy nó. Chàng nằm mơ, chàng thấy những gì? Lan Sinh, nó bảo với anh là sao? Nó đã chết rồi. Chết rồi? Phải. Nó chết vì mộng tình tan vỡ. Tân Sinh à, chàng đừng buồn, có lẽ nào giấc mơ kia thành sự thật được. Trời ơi, nếu giấc mơ kia là sự thật,
Lan Sinh ơi, có phải em đã vùi thân nơi rừng sâu núi thẳm vì hờn duyên, vì tuổi phận riêng mình? Sao em không nhớ câu cốt nhục tâm tình? Cha mẹ chúng ta chẳng may khuất sâu, bao năm dài mình nương tựa vào nhau. Rồi bây giờ em trôi dạt về đâu? Em ấm lạnh đôi nó nơi trời xa xứ lạ, nỗi niềm riêng sao không cùng anh bày tỏ mà bỏ xa đi trong buồn bã thầm. Đó chỉ là giấc mơ chứ không phải là sự thật. Thôi chẳng sửa soạn ra đồng đi. Lan Sinh, nó không rời xa ta nửa bước. Vậy mà Hiền Thê, dạ, ta hỏi thật nè, nàng đã làm gì khiến cho em ta buồn tuổi? Nó bỏ đi, nó đi mà không một lời từ giá. Tân Sinh, chàng đừng ngờ quán cho em tội nghiệp. Kể từ khi xuất gia tòng phu, đối với chàng em trọn đạo xương tùy, với chú Lan Sinh em cũng tròn phận chi. Em lo cho chú ấy bằng thân tình ruột thịt, không lẽ nghĩa vợ chồng mà chàng không hiểu được lòng em? Trời ơi, chỉ hai anh em mà giờ đây mỗi người mỗi ngã thì chôn cũ nguyên cha mẹ chẳng nghe ngắm người. Hiền Thê ơi, nghĩa phu thê như sông dài biển rộng, những tình huynh đệ cũng nặng tờ hơn. Với nàng ta vẫn nặng tình thương, nhưng xin giả biệt lên đường em. Tân Sinh, chàng Lan Sinh đi rồi, Tân Sinh lại ra đi. Trời ơi, rồi đây ngôi nhà này sẽ hoang vắng. Tân Sinh, chàng nhất định đi sao? Phải, vì mẹ cha anh đã mất rồi, anh chỉ còn có một Lan Sinh thôi. Hiền Thê, dạ, thương anh, hãy nén lòng chờ đợi. Tân Sinh, Hiền Thê. Tình Lan Sinh thành tim đã sâu người.
nỗi niềm thương nhớ. Lan Sinh, Lan Sinh ơi, ta gọi em đến cạn tiếng mòn hơi, sao chỉ nghe toàn tiếng nước đôi gió thôi. Có phải hàng cây trắng mắt làm cho ta lạc lối, hay những chiếc lá khô rơi che phủ dấu chân buồn? Ta đã tìm em trên vạn nẻo xa gần, ta hỏi thăm từng con đường mòn, từng cây hoa dài, những đường dân anh thầm qua yên lặng qua. Có con chim nào chợt vô cánh bay xa, ta cứ tưởng nói dẫn đường đưa ta gặp đứa em trai yêu dấu. Sao chỉ thấy dừa rừng sâu ngoài, cây sầu trong xác lá. Lan Sinh ơi, em ở đâu rồi? Sau bao ngày lặn lội đường xa tìm em mòn mỏi, một chiều kia chàng đến bờ sông sâu, mặt nước mênh mông không thấy bóng con đò. Tân sinh buồn bã buông người bên phim đa, bỗng chợt nghe trong tiếng gió lời nói thâm tình quen thuộc của Lan Sinh. Anh Tân Sinh, anh Tân Sinh ơi. Hãy tha thứ cho Lan Sinh đứa em trai yêu lòng nóng nồi, chỉ tại em mà anh nắng mưa dầu dày, tại vì em mà anh vượt ngàn dặm đường xa. Em xin anh hãy thứ tha cho một đứa em về chốn thiên thu lâu rồi. Ai rồi? Có phải Lan Sinh hiện đại không? Lan Sinh, em đâu rồi? Sao em không đến gặp anh? Lan Sinh, tìm em sức mỏi hơi mòn, trời cao thương xót chắc còn gặp nhau. Tân Tân Sinh, Tân Sinh. Tân Sinh ơi, em đâu rồi? Qua bao ngày ta đi lang thang cố tìm em, dòng sông em đêm tôi cũng như thương thiệt buồn, nhìn nước cuốn lệ rơi tuôn biết sao ngăn niềm thương. Trời xanh cùng mây bay cao, rừng sâu tìm em biết phương nào. Nhìn chốn rừng quang nghe tiếng rừng trong gió ngàn như than gian, bao nhiêu đau lòng sao ta đâu thấy hình em. Thôi qua bao nhiêu ngày ta đi lang thang cố tìm em, ôi ta buồn ta đi quyên sinh cùng vì em. Tàn tình tình
tình tan tình bên sông sâu. Người tân sinh thành thiên ca cùng cây cao trời lâu. Chồng ông chờ tin không biết chồng sao nên bâng khuâng. Yeah.
tình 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 tình